Think Big Start Small, khởi đầu nhỏ cho khát vọng lớn. Tham gia ngay chương trình ông chủ nhỏ. Cú chỉ sẽ có niềm mù ô tê, sẽ có niềm đồ của nhỏ, sẽ có một số nó, sẽ có niềm đồ của nhỏ, chỉ sẽ niềm, muốn đồ một cần tại muốn đồ cũng như nhỏ, muốn đồ cũng như oxy lo dễ. Em cho mẹ em không cho mẹ đi làm giấy mà em cho mẹ ở với em mà em nấu cơm cho mẹ ăn mà em muốn là con ăn đầy đủ mà em cũng muốn là đi học mà đi với các bạn, đi chơi với các bạn mà em không muốn ở một mình mà em muốn lớn nhanh mà em đi giúp mẹ làm giấy mà cho mẹ về ở nhà mà em đi làm mà em giúp mẹ làm mà không cho mẹ đi làm nữa. Ở đây thì điểm trường cách xa bản rất là xa, hầu như là các em phải đi bộ hàng mấy cây số để đến trường. Mà tất cả các gia đình ở đây thì các bản ở đây thì đều là bà con dân tộc Mông ở các bản trong sâu, trong vùng xa, thì điều kiện đi lại rất là khó khăn, các em phải tự đi bộ đến trường. Ở đây thì bà con chủ yếu là trồng trọt thì làm nương, làm rẫy và có làm một ít ruộng nữa thôi, còn trồng trọt chủ yếu là trồng lúa và trồng ngô nên là điều kiện kinh tế rất là khó khăn, hầu như là chỉ tự canh rồi không có nguồn thu, chỉ làm ra là để phục vụ cho sinh hoạt trong gia đình, trong ăn uống thôi. Mình biết em Chứ từ khi em học lớp 1 thì thấy gia đình rất là hoàn cảnh. Bố thì mất sớm, chỉ còn nhà thì còn có 2 mẹ con, mà mẹ thì bệnh tật với lại người cũng không được bình thường như người khác nên là em nó thiếu thốn đủ đường. Nhà không có nhà ở gì, hầu như là còn không có cả cơm ăn, nhưng mà em vẫn cố gắng đi học. Đến năm nay là đến học xong lớp 5 thì mình thấy cái hoàn cảnh đó mà mình rất là cảm phục cái tấm lòng với cái sự cố gắng của em, dù rất là nghèo khó như vậy, hoàn cảnh như thế nhưng em vẫn cố gắng để đi đến trường. Mẹ em Chứ thì là người thiểu năng và bây giờ thì cũng có tuổi rồi, thế nên là bà có bị mắt thì bị mù, mà nói chung không phải là mù hẳn nhưng cũng đang còn nhìn thấy được nhưng mà không nhìn rõ. Còn một nửa người thì đã bị liệt, thế nên là làm gì cũng rất là chậm chạp, nhưng mà bà vẫn rất là chăm chỉ cố gắng để nuôi cho em Chứ. Dù bà bệnh tật như thế nhưng mà bà vẫn chăm chỉ để đi làm rẫy, làm nương để có lúa, có gạo, rồi bà đi hái rau rừng, rồi có khi là bà đi bán củi để mua được con cá khô hoặc là gói mì tôm về cho 2 mẹ con. Thì bà không bao giờ bà có đâu, bà thương con cực kỳ luôn, vậy bà thương con lắm, nên là mình cảm thấy là rất là thương cái hoàn cảnh này.
đi chả chỉ có tên rồi luôn à po nó đi chả có tên rồi cho nhẹ chú lia giờ tôi lo giờ chỉ mua có tiền thì nhớ lo thì chỉ mẹ thì chỉ ta bỏ mà bàอยู่ở té haอยู่ở tiền thì mua cả lo chỉ mua thì chỉ nhẹ giờ mua thì tao cho xeอยู่cho xe không cao thì tôi chơi我mua thì mua rồi lo chỉ mua này ô củ li lo chỉ mua này mua thì nhẹ này chỉ là nhẹ kia lo mong bông bông chơi nó chơi đâu nó nhẹ cho mua nó đã trên nó chỉ lái chơi dùng chơi tên nó mà chơi củ cho ta thì cả chơi rồi cho nhẹ có chỉ tôi tao có chỉ tôi lại chúa có hay cả chỉ cả tia cả bao ấy chẳng có chỉ bao rồi tết sát chỉ tao có chỉ một cái tia nó đi trong rồi cho ta chúa có tí tu này rồi tết sát chỉ tao có cả tia này thì bây giờ cả chỉ mua lắm mà giờ đi quay có vì mua của sao cho đó nó giờ để giờ đi rồi thì nè là tao tôi tao mà đi mua sẵn nó tôi giờ dùng mua tên nó chơi ui chuột tao tem mà vì mua thì con nó em vì mua những chủ hộ tôi giờ đi mua chỉ như hộ rồi nè họ tên họ chỉ ít chơi tên chỉ mua á nếu mà chỉ non rồi mà thì chỉ mà chỉ non rồi mà yêu thì chỉ mua khá chỉ này yêu thì chỉ bỏ khét là à nếu phụ mua món nó lắm mua lấy tan ra đồ lùi lấy tan ra chỉ mua món này ở nhiều nó là giờ xe phụ nữ là mua tôi nó còn đỡ lắm mua là nó lấy tan đồ lùi chúng nó chỉ lái chúng nó lái cầu nó ấy nè túi thì với tiền người chỉ mua người tôi đỡ tới cái bé trở đến nó thà rồi tiền thì mọi thứ nó lắm leo lon sao lon mà giờ đồ trước họ sẽ họ cho tôi nhớ chỉ lái thì nó từ tết đó giờ xong nan chuột tay nhớ chỉ lái thì nó chỉ lái nhiều quá trời rồi cả chỉ là ngay lúc sau đi nó mua thì nhớ tàu chỉ thâu lúc sau đi nó mua nhớ chỉ lái rồi họ sẽ họ cho tôi ta rồi giờ là mà nhớ là chơi rồi chơi rồi có chơi vấn đề rồi mà lúc trẻ nó tôi cho li lời nhớ chỉ lái lo lời cho có chuyện tao đâu lúc li nó mua chơi lúc xa li gì li chơi nào lo lời chỉ tao kẹt nhau giờ li ra mua chuyện mua dù rồi chơi cho tè chứ lo chứ tí tuổi chứ muốn đào lên từ chứ li chơi gì à chỉ mua túi trống này tí túi nè lo cho lo thua ta thế chỉ cứ tí lo cứ tí kẹn đống này rồi thì nè muốn cho lên từ nè chơi gì sao ya dù là tí dữ hơn trai rồi sao thì trả mua cho nên nhỏ này mua bao nhiêu chỉ mua dù là chuẩn nè rồi thì nè nó có tí nè chơi gì Nhằm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, lan tỏa nghĩa cử cao đẹp trong cộng đồng, hãy ấn like, share và subscribe kênh để đón xem những video mới nhất trên Trao Gửi Yêu Thương.